Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nghe tin Sở Gia hoàn toàn bị hủy diệt trong một đêm, Sở Phong vô cùng tức giận. Hắn lập tức lên đường trở về Tử Kim Thành. Không lâu sau, có mặt trước đại môn nhà họ Sở, hắn hoàn toàn bị khung cảnh này làm cho thất thần. Nhìn thi thể phụ thân mình đã lạnh ngắt, trái tim hắn như thắt lại, trong lòng cũng bừng lên nộ khí. Rất nhanh, Tôn Nhu đã cho người đi điều tra hung thủ của vụ thảm sát này. Sau khi biết là do đám người Ngũ Hổ Trại gây ra, nàng lập tức cùng Sở Phong đi tới địa bàn của bọn chúng. Lấy hết sự kiên nhẫn còn sót lại trong lòng mình, Sở Phong đã cho đám người Ngũ Hổ Trại cơ hội nói ra kẻ đứng sau thuê bọn chúng diệt nhà họ Sở. Thế nhưng, đám gia hỏa này chính là chưa thấy quan tài chưa đổ lệ. Bởi thế, Sở Phong liền lập tức ra tay sát phạt, khiến Ngũ Hổ Trại nháy mắt chìm trong biển máu. Sự việc đến nước này, rốt cuộc một tên trong số đám người còn sống đã nói ra sự thật. Tuy nhiên, Sở Phong ngàn vạn lần không thể ngờ rằng hung thủ làm ra chuyện này chính là Cung Lộ Vân. Vốn dĩ hắn còn chưa tìm đến tên gia hỏa kia tính sổ, không ngờ gã lại tự mình gây thủ chuốc oán. Lần này, Sở Phong quyết sẽ không để gã nhắm mắt xuôi tay, hơn nữa còn phải khiến cả nhà họ Cung nợ máu trả máu. Sau khi xử lý hết đám người Ngũ Hổ Trại không chừa lại một tên, Sở Phong lập tức đi đến Huyền Võ Thành để tìm Cung Lộ Vân tính sổ. Mà lúc này, Tô Ngân cũng đã dẫn người đến Ngũ Hổ Trại định thanh trừ đám thổ phỉ này. Tuy nhiên vừa đến nơi, cảnh tượng chớp mắt khiến ông vô cùng kinh hãi. So với Sở Gia ở Tử Kim Thành, quả thật còn muốn thảm hơn. Nếu như nói bên trong Tử Kim Thành là tử thi đầy đất, như vậy lúc này Ngũ Hổ Trại là một tòa luyện ngục. Ở đây căn bản là không có một cái thi thể nào hoàn hảo, chỉ có ngoại trừ máu loãng ra đó là hài cốt. Mấy ngày tiếp theo, trong Huyền Vũ Thành thủ vệ sấm nghiêm, hộ vệ Huyền Vũ Thành toàn bộ đều xuất động, rất nhiều cao thủ Huyền Vũ Thành bế quan cũng đều xuất quan. Sở dĩ như vậy, chỉ vì trong Huyền Vũ Thành gần đây xuất hiện một người cực kỳ nguy hiểm, không ai biết mặt mũi người này ra sao, bởi vì phàm là ai gặp qua người này đều bị lấy mạng, đang nói là những kẻ xấu số kia đều là người của Cung gia. Nói cho ta biết, Cung Lộ Vân ở đâu? Sở Phong thân khoác ma bào, mấy ngày nay hắn thủy chung lang thang phụ cận Huyền Vũ Thành, từng bước hạ sát cao thủ Cung gia. Mục đích của hắn cũng không phải là báo thù mà là tìm Cung Lộ Vân. Cung gia, hắn sớm muộn phải tiêu diệt, nhưng không phải trong nhất thời. Hắn lúc này muốn lấy mạng nhất là Cung Lộ Vân, cái người này âm thầm tiêu diệt Sở gia hắn, không làm thịt được Cung Lộ Vân, sau khó tiêu được mối hận trong lòng Sở Phong. Mà lúc này, đối phương thà bỏ mạng cũng không nói đã triệt để chọc tức Sở Phong, ánh kiếm chợt lóe, nháy mắt đã đến sát cổ tên cường giả của Cung gia. Đúng lúc này, gã ta rốt cuộc không nhịn được sợ hãi mà lên tiếng. Ta nếu nói cho ngươi biết, ngươi có thể cho ta một con đường sống sao? Ta có thể thả cho ngươi một con đường sống. Thấy thế, Sở Phong không chút do dự bảo chứng nói. Cung gia cường giả thấp giọng đáp, Lộ Vân hắn đã đi Bách Khúc Câu, tham gia đại hội đi săn Thanh Châu tổ chức mỗi năm một lần. Anh Kiệt săn bắn, còn có mấy ngày nữa? Sở Phong truy vấn hỏi. Còn 3 ngày nữa là bắt đầu rồi, Bách Khúc Câu cách nơi này rất xa, mà khi anh Kiệt săn bắn bắt đầu, tông môn khắp nơi sẽ liên hợp phong tỏa cửa vào, ngươi không còn kịp rồi. Cung gia cường giả nhắc nhở nói. Cái này không cần ngươi quan tâm. Sở Phong cười lạnh một tiếng, chùy thủ trong tay chợt lóe. Cung gia cường giả sắc mặt liền nhất thời đại biến, vội vàng bưng cổ nói: Ngươi nói không giữ lời. Muốn trách chỉ có thể trách ngươi quá ngây thơ. Sở Phong ánh mắt trở nên càng thêm âm trầm, một cỗ hấp lực bằng bạc tự trong cơ thể hắn tràn ra, tiến vào trong cơ thể cung gia cường giả này. Sau khi xử lý xong gã cường giả kia, Sở Phong thích nghĩ cuộc đi săn này nhất định có rất nhiều thiếu niên anh tài hội ngộ. Thực lực nguyên võ nhị trùng của hắn hiện tại có lẽ chưa đủ, bên cạnh đó lại không thể tham gia với tư cách là giới linh sư áo xám. Bởi vậy, sau một hồi suy nghĩ, Sở Phong quyết định lấy ra một viên thượng phẩm huyền dược đan và hấp thu nó. Thế nhưng chút ít đan dược này còn chưa đủ, sau khi hấp thu gần như toàn bộ thượng phẩm huyền dược đan, tu vi Sở Phong rốt cuộc cũng đột phá lên nguyên võ tứ trùng. Lại nói đến Cung Lộ Vân, lúc này hắn đang ở trong thư phòng của mình, bỗng nhiên nhận được tin toàn bộ Ngũ Hổ Trại cùng cao thủ Cung gia liên tiếp gặp nạn. Nên biết cao thủ ở đó không ít, vậy mà sau một đêm liền bốc hơi. Người ra tay rốt cuộc mạnh đến trình độ nào? Vừa nghĩ đến cái tên Sở Phong, Cung Lộ Vân lập tức nổi điên. Hắn tự trấn an tinh thần của mình. Đúng vậy, không thể nào, Sở Phong nào có được bản lĩnh đó. Trong lòng tuy nghĩ vậy, nhưng lúc này Cung Lộ Vân cảm thấy vô cùng sợ hãi. Cũng trong lúc đó, sư phụ của hắn nhận được tin cũng không khỏi thất kinh, lập tức đến gặp Cung Lộ Vân thì chứng kiến bộ dạng hoảng hốt của hắn khiến ông tức giận vô cùng. Tiếp theo đây, cả hai dự định sẽ đối phó với Sở Phong như thế nào, tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Đến đây thì cũng hết tập 11 Tu La Võ Thần. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.